Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với Patrick Official. Dành cho những ai lần đầu xem thì kênh mình sẽ chia sẻ những góc nhìn về chuyện bên lề về bất động sản. Và trong tập ngày hôm nay, mình sẽ cùng mọi người cập nhật thị trường để có những dự án mới nào trong quý 2 2022 nhé. Let's go! Ok, và dự án đầu tiên sẽ là bất động sản thương hiệu The Grand Marina của Masterite Homes. Thì vị trí của nó là nằm ngay số 2 Tôn Đức Thắng, là kế bên ngay cái Vin Ba Son mọi người. Thì đây là một trong những bất động sản thương hiệu đầu tiên ở Việt Nam và nó có cái khung giá là từ 350 triệu trở lên. Có nghĩa là căn một phòng ngủ khoảng 50 m² là đã khoảng hơn 18 tỷ rồi. Thì đây là một dòng sản phẩm khá là phù hợp cho những giới thượng lưu mà muốn sở hữu một cuộc sống được giống như là resort, được quản lý bởi thương hiệu khách sạn cao cấp như là Marriott ha. Dự án tiếp theo là The Mart. Thì đây là một sản phẩm của chủ đầu tư Hồng Kông Land, cũng là một chủ đầu tư quốc tế luôn nè mọi người. Thì nó nằm ở ngay 29B Nguyễn Đình Chiểu, ngay một cái vị trí rất là trung tâm luôn. Thì dự án này đã có mặt trên thị trường cũng khá là lâu rồi. Hiện tại là vẫn còn giỏ hàng của chủ đầu tư cũng như là giỏ hàng chuyển nhượng, và đặc biệt ở đây hiện tại cho thuê cực kỳ tốt luôn mọi người, bởi vì những cái căn mà 4 phòng ngủ nó có thang máy riêng. Và dự án tiếp theo là Lancaster Legacy của tập đoàn Chung Thủy. Thì đây là một dự án có vị trí cực kỳ đẹp luôn nha mọi người, nằm ngay 230 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1. Thì đây là một cái vị trí cực kỳ đẹp, bởi vì như mọi người cũng biết là Nguyễn Trãi là một cái trục đường mang tính thương mại rất là cao. Thì khung giá dự kiến ngay đợt 1 của họ tung ra thị trường là 180 triệu trên mét vuông, và đợt vừa rồi mới mở bán đợt 1 thì đã cháy hàng nha mọi người. Thì bây giờ còn 2 tòa nữa và mình cũng đang đợi là những cái chính sách triển khai tiếp theo, nhưng mà mọi người cũng hãy booking để mua những đợt sau nha. Dự án tiếp theo là một dự án có khả năng rất cao là sẽ cháy hàng từ Capital Land, đó là Zenity, tọa lạc tại 608 Võ Văn Kiệt, phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Mọi người có biết dự án Dimension không? Ngay đường Võ Văn Kiệt. Thì Zenity là nằm ở phía sau. Hồi xưa đó là của Somerset và bây giờ chủ đầu tư đã quyết định làm dùng để mở bán luôn. Có một điểm khá là hay là khi khách hàng mua thì họ có thể ở luôn hoặc là vận hành cho thuê, bởi vì Zenity sẽ bàn giao hoàn thiện cơ bản cộng với nội thất rời nữa. Và theo mình, đây là đặc điểm nổi bật nhất của dự án là về giá bán cực kỳ cạnh tranh luôn, chỉ có 150 triệu trên mét vuông thôi, tính ra căn 2 phòng ngủ 69 mét vuông khoảng 10 tỷ. Thì đây là một cái giá mà khá là cạnh tranh trong quận 1, như là The Mart thì cũng khoảng trên 180, Lancaster cũng 180, Grand Marina khỏi nói ra 350 ha. Cho nên là đây là một cái mức giá rất là tốt để mà sở hữu bất động sản ở quận 1 ngay thời điểm hiện tại. Ok, và tiếp theo là Metropole ngay Thủ Thiêm. Đây là một dự án của Sơn Kim Land quá nổi tiếng rồi, quá thành công luôn. Những ai mà đầu tư đây thì chắc giờ rất là happy rồi đúng không mọi người? Hiện tại chủ đầu tư đã bán được 3 giai đoạn rồi và còn một giai đoạn cuối. Hiện tại thì bên các sàn cũng chưa có thông tin, và khi nào mà có thông tin giai đoạn cuối thì mình sẽ lập tức làm một cái video review giai đoạn cuối để mọi người tham khảo và đầu tư. Ok, và dự án tiếp theo thì vẫn là ở Thủ Thiêm luôn, đó là dự án The River. Thì ở giai đoạn 1 thì như mọi người có đi qua Thủ Thiêm thì thấy là họ đang sắp bàn giao, và cũng như The Metropole thì giai đoạn 2 cũng chưa có thông tin, nhưng mà dự kiến chắc không phải cuối năm nay là họ sẽ launch, và khi có thông tin thì mình sẽ cập nhật mọi người sớm nhất có thể, bởi vì bất động sản Thủ Thiêm lúc nào hot đúng không mọi người. Và tiếp theo mình hãy đi qua Thảo Điền tí nha mọi người, đó là dự án Thảo Điền Green. Thì hiện tại dự án đang nhận booking cho giai đoạn 3. Thì đây là một dự án mà có vị trí phải nói là cực kỳ tuyệt vời luôn, như mọi người thấy ở đây nè. Đây là mặt tiền Nguyễn Văn Hưởng, và cái này không phải river view nữa mà là river front luôn, là có nghĩa là trước mặt là sông luôn, và đây có thể là một cái vị trí cuối cùng mà đẹp như vậy rồi. Và giá hiện tại ngay giai đoạn 3 thì chưa có giá rumor, nhưng mà mình nghĩ là cũng sẽ trên 130 triệu trên mét vuông, và đây là một dòng sản phẩm cực kỳ phù hợp để cho thuê với đối tượng là khách hàng là người nước ngoài. Và tiếp theo là dự án mình đã từng review khi mà mình mới làm YouTube, đó là One Veranda. Thì hiện tại dự án này vẫn còn giỏ hàng từ chủ đầu tư và vẫn nhận booking nha mọi người. Thì dự án này nằm ở ngay đường Bát Nàn, ngay phường Thạnh Mỹ Lợi. Mọi
mọi người có biết là cái đảo Kim Cương không? Thì nó nằm gần ngay đó luôn, gần ngay sông nên rất là mát mẻ. Mọi người mua thì có thể dọn vào ở liền luôn, bởi vì dự án này đã bàn giao rồi. Để mà biết bên trong như thế nào, mọi người có thể ở ngoài đây để xem clip quanh radar hồi đó mình làm nha. Tiếp theo là The Night Stellars của Sơn Kim Land luôn, và đây là một dự án có cái vị trí cũng khá là tốt nha mọi người. Khả năng kết nối tuyệt vời là ngay cạnh MRT nè và bến xe miền Đông. Thì đây là một dự án phức hợp vừa có cả căn hộ và biệt thự, thì lát biệt thự mình sẽ nói ở phần phía dưới. Hiện tại là dự án đang nhận booking cho giai đoạn 2 giá khoảng 69 triệu trên mét vuông. Đây là giá giai đoạn 1 rồi nha mọi người ơi. Theo mình hiện tại đang là đáng đầu tư bậc nhất ở thành phố Thủ Đức, đó là MT Smart City, tọa lạc ngay đường vành đai 3 phường Long Xuyên, thành phố Thủ Đức. Mọi người có thấy một dự án mà vừa ven sông vừa bàn giao, nội thất xịn mà giá cũng thua Bình Dương nữa không? Đó, thì dự án này chỉ có mức giá là 36 triệu ở đợt 1 và đợt 2 là đang nhận booking khoảng 39 triệu. Thì thật sự giá này mọi người không thể nào kiếm ở Sài Gòn được nữa, và trong tương lai 2-3 năm nữa cũng sẽ không có mức giá này xảy ra nữa, cho nên là đây là một mức giá có thể nói là tuyệt vời để mà đầu tư. Dự án tiếp theo là một dự án mình cũng rất là thích, đó là Kinra Infinity, nằm ngay 218 Võ Văn Ngân, phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức. Nó kế bên cái Vincom á mọi người. Nếu mọi người ở Thủ Đức thì mọi người sẽ biết ha. Và đơn vị phát triển là Bamboo Capital Land, đây là một cái đơn vị mà tài chính rất là mạnh luôn. Và điểm đặc biệt của Kinra thì đây được định hình để trở thành biểu tượng của thành phố Thủ Đức. Và trong vòng bán kính 3 km thì chưa có một sản phẩm cao cấp nào, nhưng mà như mọi người biết thì dân ở thành phố Thủ Đức rất là giàu, mà đến bây giờ vẫn chưa có một cái sản phẩm nào đủ cao cấp cho họ. Thì đây sẽ là một cái lời giải đáp ha. Và hiện tại đang có khung giá cho giai đoạn 2 là từ 92 đến 95 triệu. Và có một điểm đặc biệt nữa, đó là mọi người thấy cái khúc này không? Đó là một cái khối đế thương mại đó. Mà một dự án nào mà đã có cái khối đế này thì thôi tăng giá rất khủng khiếp. Ví dụ như Estella 2, bởi vì cái độ nhận diện nó rất là cao. Maybe là sắp tới mình cũng sẽ làm một video về dự án này, nhưng mà không biết còn căn cho mọi người mua không. Ok, và tiếp theo mình sẽ đi qua dự án nhà phố biệt thự nha mọi người. Ok, và dự án đầu tiên mình chắc chắn là phải nói tới, đó là khu Soho của dự án The Global City. Đây cũng là một sản phẩm của Masterite Homes. Thì thực ra mình sẽ không nói quá nhiều về Global City, bởi vì đây là một dự án có quá nhiều thứ để nói, và mình sẽ làm riêng cho dự án này một cái series luôn. Bởi vì là một dự án quá là hay ho, nào là tiềm năng của một township, một khu downtown, và đây sẽ là một khu cải cách luôn cái cách mà thành phố Hồ Chí Minh làm thương mại, và họ còn thậm chí mang được Foster & Partner về để làm ra một cái khu rất là biểu tượng. Và quá nhiều thứ để nói. Rồi, hẹn mọi người trong những tập sau để mình nói thêm về dự án này nha. The Night Stellars. Và tiếp theo là The Night Stellars. Như mình có nói ở phía trên thì dự án này vừa có căn hộ vừa có biệt thự, và với khung giá là khoảng từ 120 triệu trên mét vuông. Và điểm đặc biệt nhất đó là thường người nước ngoài sẽ không được mua nhà thấp tầng, hoặc là mua rất là khó, thì trong dự án này vẫn còn một căn duy nhất người nước ngoài có thể mua. Và tiếp theo là dự án The Cassia Khang Điền. Đây là một dự án tọa lạc tại đường Võ Chí Công, phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức. Như mọi người thấy, đây là vị trí dự án này đi ra cao tốc cũng khá là nhanh, và chỉ có 180 căn nhà phố liền kề và villa thôi. Và đang khung giá hiện tại thì mình chưa confirm, bởi vì đây là một dự án mà chủ tư xây gần xong rồi mà vẫn chưa có thông tin gì cụ thể hết. Nhưng mà nó sẽ có những loại như là nhà phố như là 5x18, 6x18, hay là villa là 8x18 và 10x18. Thì khi nào có thông tin chi tiết thì mình sẽ cập nhật mọi người ngay nhé. Tiếp theo là Aqua City của Novaland. Hiện tại dự án này cũng bán cũng khá là nhiều rồi mọi người, còn không có quá nhiều căn ở trong dự án nữa. Ok, và tiếp theo là dự án nghỉ dưỡng. Và sau khi mình làm những video sau này về bất động sản trung tâm thì mình cũng sẽ có xu hướng là chỉ qua dự án nghỉ dưỡng, bởi vì đây là một cái dòng mọi người không thể bỏ qua tại thời điểm hiện tại ha. Ok, đầu tiên là một dự án mình cực kỳ tâm đắc ở Hồ Tràm luôn, mà không chỉ mình, nguyên công ty IQI luôn rất là tâm đắc, đó là Axna Hồ Tràm. Thì đây là một dự án được vận hành và điều hành bởi Banyan Tree ở Singapore. Và 2 năm đầu tiên thì mọi người sẽ nhận được đảm bảo cho thuê 5%, và sau đó sẽ chia sẻ doanh thu với chủ tư là 40-60. Chưa kể khi mua ở đây mọi người sẽ được tặng 30 đêm nghỉ ở đây và 15 nghỉ trên quốc tế miễn là chủ resort đó cùng hệ thống với lại Banyan Tree là được.
Hiện tại thì những căn mặt biển thì gần như là đã sold out, nhưng mà vẫn còn một vài căn. Hiện tại thì mình có Garden Villa và Beachfront Villa. Garden Villa thì cũng còn khá, nhưng mà Beachfront Villa thì chỉ còn một số lượng cực kỳ ít nha mọi người ơi. Đây là Israel Hồ Tràm, và đây là một dự án được vận hành bởi Fusion, một trong những thương hiệu cực kỳ tin cậy, mang đến những trải nghiệm khách sạn độc đáo. Thì ở đây giai đoạn 1 mở bán cực kỳ thành công cả Condotel và Villa, thì sắp tới sẽ mở bán đợt 2 cho Condotel, và chính sách chia sẻ lợi nhuận của họ mình sẽ cập nhật sớm nhất có thể. Tiếp theo là Santorini Hồ Tràm, vì đây là một dòng cũng khá giống như là Angsana, nhưng mà tính chất của nó thì sẽ khác một tí. Angsana là mọi người sẽ mua để vận hành cho thuê, và Santorini sẽ phù hợp hơn với những khách hàng muốn mua căn nhà thứ hai, gọi là second home đó, mua để ở, mình mua để nghỉ dưỡng ha. Và tiếp theo là dự án Tram Hồ Tràm. Đây là một dự án rất là đánh mạnh vào việc vận hành cho thuê. Thì cái mức giá mọi người đầu tư cho một căn Condotel chỉ khoảng 3 tỷ thôi, và họ sẽ cam kết cho thuê với lãi suất 6.5% ngay sau khi nhận nhà, là một tháng mình có thể kiếm được khoảng 16 triệu. Và mọi người nghĩ thử coi, với 3 tỷ ở thành phố mọi người cho thuê khoảng 8-9 triệu thôi à, còn cái này gấp đôi luôn. Mà sau khi mà vận hành trôi chảy thì họ sẽ chia lợi nhuận cực kỳ cao luôn, nghĩa là 90% cho khách hàng và họ giữ lại 10%. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ đi tới Đà Nẵng xíu nha mọi người. Thì ở Đà Nẵng chúng ta sẽ có Le Méridien Đà Nẵng, và đây là một dự án quản lý vận hành bởi thương hiệu Le Méridien, và dự án đầu tiên mang thương hiệu Le Méridien tại châu Á và thứ hai trên toàn thế giới. Dự án này là được nôm na như kiểu là mọi người biết Gucci và LV không? Thì ở dự án này họ so sánh là Hermes gì đó. Và cuối cùng là Grand Mercure Hội An. Thì dự án này được vận hành bởi đơn vị là Grand Mercure Accor. Mọi người có biết chị Thiên không? Chị đi thi sang nhà chị Đô xong, và họ cũng quay ở dự án này gần, rất là gần Hội An, và xong chị mang về cho cả công ty bán luôn. Và đây là một dự án mà có cái chính sách để mọi người đầu tư cực kỳ hay luôn, mà mình không thể nào nói trong video này. Hẹn mọi người trong video lần sau nhé. Ok, và đó là một số nội dung mình muốn chia sẻ trong video này. Và nếu mọi người thấy nội dung hữu ích thì hãy chia sẻ cho bạn bè và người thân. Cảm ơn mọi người đã theo dõi, và hãy ủng hộ mình bằng một like và một share, và ấn cái chuông để không bỏ lỡ những video sau này. Bye bye.